chiến hạm Mỹ chịu đựng được 3 cú nổ như động đất, nhưng liệu có đủ sức chống lại tên lửa Nga Trung? Bị lực lượng an ninh dồn ép, 5 người Myanmar nhảy lầu tử vong. Trực thăng Nga lao xuống hồ, nhiều người mất tích. Mỹ nói Taliban muốn giành chiến thắng áp đảo trên chiến trường. Lở đất trên dãy Himalaya khiến 10 người chết, hàng chục người mắc kẹt. Ô tô bị cuốn trôi như món đồ chơi trong dòng lũ ở Thổ Nhĩ Kỳ. WHO thử nghiệm 3 loại thuốc có thể dùng chữa trị Covid-19. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng hổi nhất trên kênh SBNC. Hải quân Mỹ vừa tiến hành 3 vụ nổ lớn như động đất gần tàu sân bay USS Gerald Ford, cho thấy con tàu có sức chống chọi rất tốt. Qua cuộc thử nghiệm, các chuyên gia cho rằng Mỹ đang gửi thông điệp thách thức đến Nga và Trung Quốc rằng Washington không còn phải lo ngại với những loại tên lửa được mệnh danh là sát thủ diệt hạm. 3 cuộc thử nghiệm đối với tàu sân bay mới và tiên tiến nhất lớp Ford của Mỹ được tiến hành vào tháng 6, tháng 7 và trong ngày 8 tháng 8. Hải quân Mỹ cho biết đối với lần thử nghiệm chấn động toàn diện lần thứ 3, khối thuốc nổ lên tới 20 tấn đã được kích hoạt gần chiến hạm để kiểm tra cả khung thân và các hệ thống của nó. Vụ nổ diễn ra ngoài khơi bờ biển bang Florida, tạo chấn động mạnh ngang động đất 3,9 độ. Trong 2 lần thử nghiệm trước đó, tàu sân bay Gerald Ford đều thể hiện sức chịu đựng vượt trội trước sức ép và sóng xung kích từ vụ nổ. Từ Bắc Kinh, chuyên gia quân sự nổi tiếng Tống Trung Bình nhận xét, việc Mỹ thông báo cuộc thử nghiệm chấn động toàn diện là nhằm gửi thông điệp đến Trung Quốc và Nga rằng tàu sân bay Mỹ có khả năng chống chọi vô cùng tốt và không e ngại những vũ khí chống tàu ngầm của Moscow và Bắc Kinh. Khối thuốc nổ 20 tấn mà Mỹ dùng trong thử nghiệm là nhiều hơn đáng kể so với bất kỳ đầu đạn hạt nhân nào của tên lửa thông thường hay thủy lôi. Được biết, Trung Quốc đã phát triển các loại tên lửa đạn đạo săn ngầm như Đông Phong 21D và Đông Phong 26. Trong cuộc thử nghiệm trên Biển Đông vào tháng 8 năm ngoái, chúng đã đánh trúng mục tiêu di chuyển ở cách xa hàng ngàn cây số. Cùng lúc đó, Nga cũng thử nghiệm tên lửa hành trình siêu thanh chống ngầm Syncon, có thể đạt tốc độ tối đa gấp 9 lần âm thanh. Nó đánh trúng một mục tiêu trên đất liền trong cuộc thử nghiệm hồi tháng trước. Chuyên gia Tống Trung Bình cho rằng các cuộc thử nghiệm chấn động toàn diện của Mỹ cho thấy tàu sân bay lớp Ford của họ có thể chống chọi được với thủy lôi hay tên lửa phóng ra từ khoảng cách gần, nhưng chưa chắc có thể kháng cự với một đòn tấn công trực diện. Ông Tống nói thêm, tên lửa đạn đạo và tên lửa siêu thanh có thể mang theo vũ khí xung điện từ, được kích nổ từ trên cao và gây ra thiệt hại kinh hoàng cho các tàu sân bay, thậm chí loại bỏ chúng ra khỏi vùng chiến địa. Truyền thông Myanmar đưa tin vào hôm thứ Ba tại quận Bottatau thuộc thành phố Yangon, 5 người gồm 4 nam và 1 nữ khi bị lực lượng an ninh truy đuổi đã nhảy từ tầng 3 xuống đất, 3 người tử vong tại hiện trường, 2 người khác cũng qua đời sau đó. Kể từ sau cuộc đảo chính, ngày nào báo chí Myanmar cũng đưa tin về những vụ bắt bớ, rất nhiều người qua đời vì bị quân đội bắn hoặc vì nhiễm virus. Tuy nhiên, vụ việc mới đây vẫn gây sốc nặng, phản ánh hành động tàn nhẫn của lực lượng Myanmar truy cùng đuổi tận, dồn ép người dân vào chân tường. Ông Tinja, bố của một nạn nhân cho biết, con trai 27 tuổi của mình từng bị bắt giữ vào tháng 2 nhưng đã được thả ra. Ông nói con trai chưa từng quan tâm về chính trị nhưng đã tham gia biểu tình để phản đối sự cai trị tàn khốc của chính quyền quân sự. Ông cho biết hành động của con trai là tự phát vì áp bức mà đấu tranh, không có tổ chức nào chống lưng. Dù đau buồn, người bố bày tỏ niềm tự hào và có chung quan điểm với con trai đã khuất của mình. Trong khi đó, anh Somathu, chồng của nạn nhân 29 tuổi cho biết rất đau lòng khi vợ qua đời, để lại đứa con nhỏ. Báo chí cho biết hôm thứ Ba đã xảy ra một vụ nổ, sau đó lực lượng an ninh truy đuổi nhóm 5 người đến một tòa nhà cao tầng và thảm kịch đã xảy ra. Ông Sulenji, một nhà hoạt động xã hội và lãnh đạo biểu tình, nói rằng 5 người Myanmar đã chọn cách nhảy xuống thay vì phải rơi vào tay quân đội, bị bắt giam và chịu đựng tra tấn dày vò. Hiện chính quyền quân sự chưa phản hồi về các thông tin nói trên. Theo tổ chức nhân quyền AAPP, lực lượng an ninh Myanmar đã bắn tử vong ít nhất 956 dân thường tham gia biểu tình và bỏ tù hơn 5.500 người khác. Trực thăng Mi-8 chở 16 người đã rơi xuống vùng Viễn Đông của Nga vào sáng sớm hôm nay ngày 12 tháng 8. Cơ quan khẩn cấp Nga ghi nhận 9 người sống sót và 7 người còn lại mất tích. Trực thăng chở 13 du khách và 3 thành viên phi hành đoàn được cho là rơi xuống hồ ở phía nam bán đảo Kamchatka. Đây là một địa điểm du lịch nổi tiếng với cảnh quan thiên nhiên tươi đẹp, cách thủ đô Moscow và hơn 6.000 km về hướng đông. Nga đã siết chặt tiêu chuẩn an toàn hàng không trong những năm gần đây, thế nhưng tai nạn vẫn xảy ra thường xuyên, nhất là liên quan đến những máy bay hay trực thăng cũ kỹ. Hồi tháng
tháng 7, một máy bay cánh quạt chậm 2 động cơ An-26 của Nga cũng rơi xuống Kamchatka, khiến toàn bộ 28 người trên máy bay tử nạn. Bộ Ngoại giao Mỹ đang kêu gọi sự đồng thuận quốc tế để thúc đẩy một hiệp ước hòa bình giữa Taliban với quân đội chính phủ, dù Mỹ thừa nhận rằng tất cả dấu hiệu hiện nay đều vạch rõ Taliban đang muốn giành chiến thắng trên chiến trường. Bình luận của Bộ Ngoại giao Mỹ đưa ra vào hôm qua ngày 11 tháng 8, sau khi các đại sứ Mỹ, Trung Quốc, Nga và nhiều nước khác gặp nhau ở Doha, nơi Taliban và nhà đàm phán của chính phủ Afghanistan vẫn cố gắng phá vỡ thế bế tắc về thỏa thuận hòa bình. Các chiến binh Hồi giáo đã trỗi dậy như vũ bão, chiếm đóng thủ phủ của ít nhất 8 tỉnh Afghanistan. Tình báo Mỹ cho rằng Taliban có thể cô lập Kabul trong vòng 30 ngày và sau đó giành chính quyền kiểm soát thủ đô trong 90 ngày nữa. Phát ngôn viên Lầu Năm Góc John Kirby thừa nhận tình hình đang xấu đi, tuy nhiên ông vẫn né tránh bàn luận về kịch bản tồi tệ nhất. Ông Kirby nói, không có viễn cảnh nào là không thể ngăn chặn, bao gồm sự sụp đổ của Kabul như tất cả mọi người đều dự đoán. Kịch bản này không nhất thiết phải xảy ra. Tổng thống Joe Biden vào ngày trước đó đã lên tiếng bảo vệ quyết định rút quân của mình. Ông cho rằng Mỹ đã tổn hao quá nhiều sức người, sức của trong 20 năm qua, và bây giờ là lúc lãnh đạo Afghanistan tự đứng lên cùng nhau để bảo vệ đất nước của họ. Là nước hàng xóm với Afghanistan, giới chức Pakistan đang quan sát chặt chẽ tình hình và có những tính toán riêng. Thủ tướng Imran Khan hôm 11 tháng 8 cho biết rất khó để đạt tới một hiệp ước chính trị giữa bối cảnh rối ren hiện tại. Ông Khan cho biết với phóng viên, tôi từng cố gắng thuyết phục Taliban khoảng 3 hay 4 tháng trước khi các thủ lĩnh cấp cao của Taliban đến Islamabad. Với tình hình hiện tại, nếu Tổng thống Ghani còn tại vị thì Taliban sẽ không chịu đối thoại. Thủ tướng Pakistan cho rằng ông cảm giác như giới chức quốc gia hàng xóm đang mong cầu Mỹ trở lại và can thiệp vào chiến sự một lần nữa. Ông Khan chỉ trích Mỹ đã ở đó 20 năm, họ có thể làm gì khác ngoài những việc đã làm suốt 2 thập kỷ qua. Washington gần đây vẫn tung ra đòn oanh kích để hỗ trợ lực lượng Afghanistan chống trả Taliban. Tuy nhiên, không rõ sự hậu thuẫn này còn tiếp diễn sau ngày 31 tháng 8 hay không. Ông Khan cũng nhấn mạnh, Pakistan đã thể hiện rất rõ lập trường không muốn cho Mỹ xây dựng căn cứ quân sự ở Pakistan sau khi rút quân khỏi Afghanistan. Lở đất tại bang miền núi Himachal Pradesh của Ấn Độ đã khiến ít nhất 10 người chết, 14 người bị thương và hàng chục người khác mắc kẹt vào hôm 11 tháng 8. Nhiều nhà cửa, phương tiện cũng bị chôn vùi. Trong đó, một chiếc xe buýt đang nằm dưới đống đổ nát với nhiều hành khách mắc kẹt bên trong. Một quan chức chính phủ Ấn Độ cho biết quận Kanauj đang triển khai cứu hộ khẩn cấp, làm việc suốt đêm hôm qua để tìm kiếm người sống sót. 200 nhân viên cứu hộ, bao gồm quân nhân và cảnh sát địa phương, đã tìm kiếm cứu nạn tại đường cao tốc quốc gia số 5 dọc theo sông Sodel, nối miền Bắc Ấn Độ với biên giới Trung Quốc. Cảnh sát địa phương cho biết lở đất xảy ra vào trưa hôm qua, khiến các tảng đá lớn trên núi lăn xuống sườn dốc, phong tỏa đoạn đường khoảng 150 m trên cao tốc. Hồi cuối tháng 7, ít nhất có 7 người thiệt mạng trong một sự kiện lở đất thảm khốc khác tại quận Kanauj. Đây vốn là một khu vực du lịch nổi tiếng trên dãy Himalaya. Trong khi đó, cư dân thành phố Prayagraj phía Bắc Ấn Độ cho biết họ thiếu thốn nước uống và các nhu yếu phẩm khác sau khi mực nước các con sông dâng cao gây cảnh lũ lụt ngập úng. Rất nhiều nhà cửa và đường xá bị cô lập trong dòng nước đục ngầu. Người dân mắc kẹt và cạn kiệt thức ăn, nước uống, không có điện sinh hoạt. Thành phố miền đông Manna cũng đang gánh chịu lũ lụt. Mọi người đang chen chúc trong những trung tâm tị nạn được dựng lên khẩn cấp. Mùa mưa vốn cần thiết cho khoảng 2/3 dân số làm nông ở Ấn Độ, tức khoảng hơn 800 triệu người trông chờ vào lượng mưa hàng năm. Thế nhưng, biến đổi khí hậu khiến cho mưa kèm theo lũ diễn ra hung bạo hơn. Ngoài ra còn xảy ra lở đất, lũ quét thảm khốc khiến hàng trăm người tử vong trong những tháng gần đây. Hàng loạt ô tô bị cuốn trôi như những món đồ chơi giữa dòng lũ cuồn cuộn, càn quét vùng duyên hải miền Bắc Thổ Nhĩ Kỳ vào hôm qua 11 tháng 8. Hàng ngàn người dân mắc kẹt trên mái nhà do trận mưa lũ kinh hoàng. Sông Kastamonu đã dâng cao, hình thành lũ tàn phá vùng hạ lưu. Một nhà máy thủy điện cũng bị ngập khá nghiêm trọng. Các tỉnh phía Bắc Thổ Nhĩ Kỳ thường gánh chịu lũ cuốn, lũ quét vào mùa hè. Năm ngoái đã có ít nhất 5 người thiệt mạng do mưa lũ ở khu vực này. Cháy rừng ở phía Bắc Algeria đã khiến ít nhất 65 người tử vong tính đến ngày 11 tháng 8, đánh dấu thảm kịch cháy rừng tồi tệ bậc nhất trong lịch sử quốc gia này. Quân đội đã tham gia dập lửa, trong số các nạn nhân thiệt mạng bao gồm 28 quân nhân và ít nhất 12 binh sĩ khác bị thương nghiêm trọng. Tổng thống Tebboune đã tiến hành quốc tang kéo dài 3 ngày, tưởng niệm những nạn nhân thiệt mạng do lửa cháy rừng. Chính phủ Algeria cũng cam kết bồi thường cho các gia đình chịu thiệt hại. Hỏa hoạn đồng loạt bùng lên ở nhiều vùng của Algeria, Thổ Nhĩ Kỳ và Hy Lạp trong suốt tuần qua. Các chuyên gia của Liên minh châu Âu cho rằng biến đổi khí hậu đã khiến cho khu vực ven Địa Trung Hải trở thành điểm nóng cháy rừng do nhiệt độ tăng cao kỷ lục.
Cháy rừng cũng lan rộng khắp vùng phía nam nước Ý theo giới chức báo cáo vào hôm qua ngày 11 tháng 8. Hàng ngàn hecta bị thiêu rụi và một người đàn ông 76 tuổi đã thiệt mạng do ngọn lửa làm sập mái nhà. Trong khi đó, nhiệt độ vượt ngưỡng 40 độ C và gió mạnh khiến cho lính cứu hỏa rất khó dập tắt ngọn lửa. Cháy rừng ở Ý diễn ra nghiêm trọng nhất ở vùng Calabria, được xem là mũi giày của đất nước hình chiếc ủng. Quan chức địa phương cho biết, chúng ta đang đánh mất đi các di sản lịch sử vào tay ngọn lửa. Linh hồn của tôi cũng giống như mọi người xung quanh, cũng đang bị thiêu cháy khi nhìn thấy nhiều giá trị văn hóa biến thành tro bụi. Và đau buồn nhất là đã có người tử vong. Cháy rừng cũng đã lan sang vùng Sicily. Lực lượng cứu hỏa đã tiến hành 3.000 nhiệm vụ dập lửa ở Calabria và Sicily trong vòng 12 giờ liên tiếp ngày 11 tháng 8. 7 máy bay được huy động để dội nước xuống những đám cháy. Tuy nhiên, ngọn lửa dữ dội vẫn bủa vây khắp nơi. Giới chức miền Bắc nước Đức hôm 10 tháng 8 kêu gọi hàng ngàn người đi tiêm phòng lại vaccine COVID-19 sau khi cảnh sát phát hiện một y tá Hội chữ thập đỏ có thể đã tiêm nước cất thay vì vaccine cho người dân. Cụ thể, 8.000 người Đức bị ảnh hưởng trong vụ việc ở trung tâm tiêm phòng thuộc vùng nông thôn Rheinland vào tháng 3 và tháng 4. Nước cất không gây hại, tuy nhiên hầu hết đối tượng được tiêm là người cao tuổi. Vì vậy, hành động của nữ y tá khiến hàng ngàn người không có cơ hội hình thành miễn dịch chống lại virus, khiến họ gặp nguy hiểm lớn hơn giữa đại dịch. Hiện chưa rõ động cơ của nữ y tá, cảnh sát cho biết người này từng đăng tải bài viết nghi ngờ hiệu quả của vaccine trên mạng xã hội. Tổng giám đốc WHO hôm 11 tháng 8 cho biết giới chức Guinea đang giám sát chặt chẽ 155 trường hợp tiếp xúc gần với người đàn ông qua đời vì virus Marburg. Đây được coi là ca nhiễm và tử vong đầu tiên do virus Marburg ở khu vực Tây Phi. Guinea là nơi bùng phát dịch Ebola nghiêm trọng nhất lịch sử từ năm 2014 đến năm 2016 và cách đây 2 tháng mới tuyên bố thoát khỏi dịch bệnh. Như bệnh Ebola, hai loại virus có liên hệ với nhau, đều truyền nhiễm từ chất dịch hoặc máu của người bệnh sang những người khác. Tỷ lệ tử vong sau khi nhiễm virus Marburg được ghi nhận từ 24 đến 88%, tùy theo từng đợt bùng phát khác nhau. WHO hôm 11 tháng 8 cho biết đang tiến hành thử nghiệm lâm sàng ở 52 quốc gia đối với 3 loại thuốc chống viêm có tiềm năng được dùng để chữa trị COVID-19. Tổng giám đốc WHO ông Tedros phát biểu, nhóm nghiên cứu do WHO dẫn đầu đang thử nghiệm thuốc Artesunate vốn dùng để trị bệnh sốt rét nặng, thuốc Imatinib dùng để trị một số bệnh ung thư và thuốc Infliximab dùng để trị các bệnh rối loạn hệ miễn dịch. Các loại thuốc nói trên có tiềm năng được dùng trong công tác điều trị bệnh nhân COVID-19. Ở hiện tại, chỉ có corticosteroid được chứng minh hiệu quả chống lại trường hợp bệnh COVID-19 nghiêm trọng. Các bác tài đình công đã làm tê liệt một phần hệ thống tàu hỏa trên khắp nước Đức vào ngày 11 tháng 8. Cánh tài xế kêu gọi tập đoàn vận hành đường sắt Deutsche Bahn trả lương cao hơn. Cuộc đình công diễn ra khi nước Đức nới lỏng hạn chế chống Covid-19. Nhu cầu đi lại cũng tăng cao vì đang là đợt cao điểm du lịch hè. Trước khi bắt đầu năm học mới, do vụ đình công, đông đảo hành khách ở 700 nhà ga khắp nước Đức đã mắc kẹt suốt thời gian dài. Người phát ngôn cho tập đoàn Deutsche Bahn kêu gọi đại diện công đoàn quay lại bàn đàm phán. Phía công đoàn cho biết họ có thể tiếp tục tổ chức đình công vào tuần tới nếu các cuộc thảo luận với công ty đường sắt quốc doanh của Đức không có tiến triển. Phía công đoàn yêu cầu tăng thu nhập thêm 3,2% và trợ cấp Covid-19 khoảng 600 euro trả một lần. Các nhà kinh tế học và nhóm vận động hành lang bày tỏ lo ngại cuộc đình công kéo dài có thể dẫn đến tình trạng thắt nút cổ chai trong ngành công nghiệp vận tải của nước Đức, gây tổn hại nghiêm trọng cho nền kinh tế lớn nhất châu Âu. Các ngành logistics của Đức vốn đã chật vật phục hồi từ cuộc khủng hoảng virus corona. Tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin nóng ngày hôm nay. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào 15 giờ 30 phút hàng ngày trên kênh FBNC. Mời quý vị quan tâm đón theo dõi.